Xin được chào mừng toàn thể quý vị đã quay trở lại với kênh của Tài Luxury House Channel. Thì ngày hôm nay là ngày 28 tháng 9 năm 2021. Mình có một cái tin tức là muốn chia sẻ đến quý vị. Nó liên quan đến vấn đề chính trường của Trung Quốc. Thì hầu như chúng ta đều biết hiện tại bây giờ ông Tập Cận Bình là người nắm quyền kiểm soát bộ máy chính trị, cũng giống như là những cái vai trò là chủ tịch quân ủy trung ương, là một người có khả năng điều khiển cũng giống như là ra lệnh cho quân đội của Trung Quốc. Hiện tại bây giờ trong chính trường của Trung Quốc, như chúng ta đều biết, những cái thông tin đại chúng trên internet, những các tờ báo của nước ngoài và đặc biệt ở Hoa Kỳ cũng giống như là một số tờ báo lớn cũng như ở trên thế giới, người ta đã chia sẻ vấn đề chính trị của Trung Quốc. Nội bộ Trung Quốc nó đang có sự đấu đá và mâu thuẫn với nhau, thì là hai phe, gồm có phe của ông Giang Trạch Dân và cái phe của ông Tập Cận Bình. Và hiện tại bây giờ Tập Cận Bình đang ra sức kiểm soát cũng giống như là hạ bệ phe cánh của ông Giang Trạch Dân. Nhưng mà việc này dường như trong giai đoạn gần đây có một vài cái sự cố liên quan tới vấn đề kinh tế, rồi ông Tập Cận Bình không có khả năng có thể là kiểm soát được nó nữa. Giờ bắt đầu ông tuyên bố, ông đưa ra một lời cảnh báo trên báo chí là sẵn sàng, có một đội ngũ báo chí của ông ta đưa lên cái lời tuyên bố của ông sẵn sàng đối đầu với bất kỳ một cái cuộc cái bằng lật đổ chính quyền nào của Trung Quốc, và ông chuẩn bị đối mặt, ông chuẩn bị đối đầu, ông tuyên bố đối đầu với những cái việc như vậy. Thì các bạn có biết đó, sau khi xảy ra cái vấn đề mà trong cái bộ máy chính trị của Trung Quốc có nhiều cái quyết định của ông chủ tịch Tập Cận Bình, thì có những người cấp dưới hay thậm chí là những người đồng cấp, người ta không có trong bộ máy chính trị, rất là nhiều người và không có đồng thuận với cái ý kiến của ông Tập Cận Bình này, đâm ra có sự mâu thuẫn và họ tranh giành quyền lực với nhau. Thì họ đang cố gắng che đậy rất là nhiều thứ để không để cho thế giới bên ngoài, đặc biệt là phương Tây, hay muốn nói chính xác hơn là Hoa Kỳ, họ không muốn cho Hoa Kỳ biết cái việc này, tại vì nội bộ của Trung Quốc nó đang lục đục. Thì ông Tập Cận Bình đó, các bạn biết là quay trở về quá khứ, ngày xưa khi mà lúc mà Trung Quốc vừa mới tiếp quản, Đảng Cộng sản Trung Quốc là nổi dậy và sau đó giành lại chính quyền, tiếp quản cái Trung Quốc dưới cái sự điều hành của Đảng Cộng sản Trung Quốc, thì có một người tên là Lâm Bu. Đây các bạn thấy thì Lâm Bu thực hiện một cái hành vi âm mưu đảo chính, nhưng cái âm mưu đảo chính này nó bất thành, muốn lật đổ cái ông Mao Trạch Đông, vì ông được xem là một cánh tay phải đắc lực của Mao Trạch Đông và hứa hẹn sẽ là người thay thế cái ghế của ông Mao Trạch Đông này. Nhưng mà ông Lâm Bu vì lý do nào đó ông muốn đảo chính, lật đổ ông Mao Trạch Đông luôn, nhưng mà cái việc đó bất thành. Và cái vụ việc nó xảy ra đến mức độ là xảy ra một cái tai nạn máy bay, thì trong đó có 9 người, trong 9 người đó có vợ và con, và kể cả ông Lâm Bu đều phải thiệt mạng trên cái chuyến bay đó, khi mà trên đường đi đến Mông Cổ và chuyển qua có trốn. Khi mà biết cái âm mưu này bất thành rồi, họ trên đường đi đến Mông Cổ và trốn qua bên Liên Xô để tị nạn, nhưng mà không thành, đều chết hết. Thì cái bài báo của Trung Quốc bắt đầu đã đưa lại vấn đề đó, nó gợi cho nhiều người nhớ là cái lịch sử. Thì Tập Cận Bình muốn ra một cái thông điệp cho cái phe đối đầu là ông sẵn sàng đối mặt với bất kỳ một cái cuộc lật đổ chính trị hay cuộc đảo chính nào tại quốc gia Trung Quốc. Thì đây là cái điều mà Bộ Chính trị của Trung Quốc dường như là không có muốn cho cả thế giới biết. Thì ngày hôm nay mình muốn giới thiệu sơ nét các bạn, để trước khi chúng ta đi vào bộ điểm tin, chúng ta có một cái nhìn và nắm bắt cái rõ hơn, để khi mà nghe cái tin tức bắt đầu chúng ta có sự phân tích, mình hiểu về điều đó nha quý vị ha. Ok, ngay bây giờ không làm mất thời gian của toàn thể quý vị nữa, xin mời toàn thể quý vị đi vào nội dung chi tiết của buổi điểm tin ngày hôm nay. Tập Cận Bình sẵn sàng đối đầu với bất kỳ một cái thế lực đảo chính nào tại Trung Quốc. Ông Tập Cận Bình sẵn sàng chống lại một cuộc đảo chính quân sự. Từ các bài học Lâm Bu, lãnh đạo Đảng Cộng sản Trung Quốc, Tập Cận Bình sẵn sàng chống lại một cuộc đảo chính quân sự. Trước khi thảo luận về những cái vấn đề đang xảy ra với ông Tập Cận Bình, chúng ta cần xem ông Tập Cận Bình